Bạch Nặc và Phương Mãnh, họ đã cùng nhau thu dọn suốt 2 ngày trời mới xong. Tất cả đồ cần mang về, Đại Hoa và Phú Quý ở trên núi. Sau khi chào tạm biệt đám thú nhỏ quen biết đã đi xuống. Sau đó cùng lên chiếc xe tải lớn đó. Chỉ là Bạch Nặc không ngờ rằng Hắc Phong và Đại Táo lại dẫn Vượng Tài tới. Hắc Phong, ông trẻ. Bạch Nặc tuy không có dị năng giao tiếp với động vật, nhưng nhờ tinh thần lực mạnh mẽ, những gì chúng muốn diễn đạt, cô vẫn hiểu được đôi chút. Ý của mọi người là muốn cháu đưa Vượng Tài đi cùng sao? Bạch Nặc theo bản năng nhìn sang Ngụy Trung Bình đang đứng hóng hớt bên cạnh. Chú ơi, chú xem gì thế? Cho cháu câu trả lời dứt khoát đi. Nhìn chú thì có ích gì chứ? Lúc trước là ai đắc ý đến trước mặt chú bảo Hắc Phong là tiền bối của mình hả? Giờ tiền bối nhà cháu muốn gửi gắm cháu gái cho cháu, thì liên quan gì đến hậu bối như chú chứ? Cháu thấy hậu bối nhà tử tế nào mà lại đi quyết định thay cho tiền bối không? Vâng, chú nói đúng ạ. Được rồi cô bé, đừng áp lực tâm lý quá. Hắc Phong đã giao Vượng Tài cho cháu thì chắc chắn là tin tưởng cháu. Nhất định cháu sẽ chăm sóc tốt cho nó. Nó cũng cảm thấy Vượng Tài theo cháu sẽ tốt hơn là ở lại trong thôn. Cháu cứ yên tâm mang đi đi, chỉ cần đừng để đứa nhỏ này phải chịu uất ức là được. Được ạ, vậy Vượng Tài sẽ đi cùng cháu. Ông trẻ Hắc Phong, Đại Táo, Bạch Vân, mọi người cứ yên tâm nhé, nhà cháu rộng lắm. Vượng Tài về với cháu chắc chắn không bị uất ức đâu. Trong nhà cũng có đủ chỗ rộng rãi cho nó vận động. Khi nào rảnh cháu sẽ đưa nó về thăm mọi người. Đại đội Khê Thủy mãi mãi là nhà của chúng cháu. Thế mới đúng chứ. Thôi được rồi, thời gian không còn sớm nữa. Các cháu còn phải lái xe đi lâu đấy. Mau cho bọn trẻ xuất phát đi thôi. Trên đường nhất định phải chú ý an toàn. Đến nơi sắp xếp ổn thỏa xong, nhớ gọi điện về nhà báo bình an, nghe rõ chưa? Chú với thím các cháu dậy sớm làm đồ ăn để các cháu ăn dọc đường đây. Đúng, ở đây còn ít hoa của nữa, cầm lấy luôn đi. Đều là chỗ hôm nọ đám Gia Gia lên núi hái đấy. Để thêm mấy ngày thế này, chắc chắn là ngọt lắm, để dành ăn dọc đường. Chúng cháu lấy đủ nhiều rồi ạ. Nặc à, sau này hết bận thì nhớ về thăm nhà nhé. Thím sẽ lại làm bánh nướng cho cháu ăn. Đúng rồi, rảnh thì cứ về thăm nhà. Trên thành phố mà mệt quá thì cũng về đây. Nhà mình không thiếu miếng ăn cho hai đứa đâu. Bạch Nặc nhìn những khuôn mặt thuần phác và lương thiện ấy, nghe những lời nói bá đạo đầy sự bao che đó, mỉm cười gật đầu nhẹ nhàng. Đi thôi, thời gian cũng gần tới rồi, đi đường chú ý an toàn nhé. Tôi có hỏi thăm bố tôi một chút. Hiện giờ đường xá không được yên ổn cho lắm. Thỉnh thoảng vẫn có mấy toán cướp đường vãng lai. Trên đường về, Phương Mãnh lái xe, An Vận ngồi ở ghế phụ, nhưng hàng ghế sau rộng rãi cho hai đồng nghiệp nữ. Vấn đề của Du Húc Lâm, việc điều trị đang diễn ra rất thuận lợi. Cho đến hiện tại thì còn 2 liệu trình nữa là có thể khỏi hẳn rồi. Thị trường đen bên này vẫn còn Du Húc Lâm ở lại để chủ trì đại cục, nên anh ấy cũng không vội về cùng đám Bạch Nặc. Cứ để 3 người đó đi theo sau mãi vậy sao? Cứ để họ theo đi cũng chẳng ảnh hưởng gì. Về đến nhà còn có thêm 2 người phụ bê đồ. Cái cậu này đúng là vô tư thật đấy. Dù sao đi nữa thì đó cũng là bố vợ và 2 anh vợ tương lai của cậu. Thật sự không sợ sau này họ tìm cậu tính sổ sao? Tôi sợ cái gì chứ? Anh vợ duy nhất tôi sợ trên đời này là người họ Bạch. Tôi có người yêu cưng chiều, có bà ngoại bảo vệ, tôi sợ gì mấy người họ Chu đó. Chưa kể anh cũng là anh của tôi mà. Em từ nhỏ tới lớn quầy anh, đủ rồi còn gì. An Vận đứng hình, nhìn cái thằng nhóc hống hách hết mức này, nhưng ngẫm kỹ lại thì lời nó nói đúng là có lý, đột nhiên thấy ngưỡng mộ quá. Đúng rồi Niêu Niêu, vâng. Anh đã gọi điện cho anh cả rồi, bảo anh ấy tìm cơ hội nói với anh cả Bạch một tiếng về chuyện chúng ta quay về, để khi nào hai anh ấy có kỳ nghỉ cứ trực tiếp về nhà là được. Ngoài ra, kiện hàng và thư mà anh nhờ tôi gửi cho đồng chí Hướng dự kiến khoảng 5-6 ngày là tới. Tuyến đường từ Đông Bắc về Kinh Thị, họ đã lên kế hoạch từ sớm rồi. Chủ yếu đi đường quốc lộ nên khá là thuận lợi. Vãi thật, Thất ca, anh định lấy mạng em à? Họ đột nhiên dừng xe, có gì đó không ổn. Hay là hết xăng rồi, để tôi mang một thùng qua đó. Cuối cùng cũng có cơ hội qua tìm em họ rồi. Ngồi yên đó, tình hình không ổn đâu. Hai người cứ ở trong xe đi. Tôi xuống đó xem thử, khôn hồn thì mau xuống xe cho lão đây. Nếu không đừng trách lão đây không khách khí. Hừ, cũng mới lạ thật đấy nhỉ. Này, người trên xe không nghe thấy lời đại ca tụi tao nói à? Đừng có mà giả điếc với lão đây. Mau cút xuống đây. Mày vừa nói gì? Nói to lại lần nữa xem. Tao nghe không rõ. Mày đừng có làm càn. Lão đây không sợ cái món đồ chơi này của mày đâu. Ngươi nói xem là hàng lạnh của ngươi nhanh hay đồ chơi của ta nhanh hử? Lão Hắc, mày lại bị một con nhỏ dọa cho. Sợ xanh mặt à? Nhìn cái bộ dạng hèn nhát của mày kìa. Không làm được thì mau tránh ra để lão đây lên. Ha ha ha, đúng thế. Lão Hắc không xong thì biến đi cho rảnh.
Con nhỏ này trông mơn mởn quá nhỉ. Ái cha, lão đây sắp không đợi được nữa rồi, ha ha ha. Tới đây, bắn vào chỗ này này. Con nhỏ kia, lão đây xem mày có dám không? Vị tráng sĩ này, hình như tôi thật sự dám đấy. Vị tráng sĩ này, hình như tôi thật sự dám đấy. Trong phút chốc, một luồng cảm giác sợ hãi kinh hoàng bao trùm lấy trái tim của mấy gã đó. Một ánh mắt đờ đẫn, kinh hãi nhìn mọi người. Chết tiệt, mấy đứa này là lũ điên, chạy mau. Thằng nào dám chạy lão đây tiễn đi bằng một phát đồ chơi luôn. Anh ơi, cái đó. Em cứ ở yên trong xe đi. Trúc Báo cùng Trúc Khải Hoàn liền xuống xe. Chuyện gì vậy? Sao con bé lại có đồ chơi trong tay? Tôi cũng không biết nữa. Phương Mãnh xuống nông thôn chắc là có nhiệm vụ đặc biệt. Quân đội đúng là sẽ cử người ẩn danh tính, bí mật thâm nhập vào nông thôn để bảo vệ nhân tài quan trọng. Nhưng nhiệm vụ của Phương Mãnh đã kết thúc và được điều về kinh đô. Việc mang theo đồ chơi bên mình là rất bình thường. Liệu có phải là Phương Mãnh không? Nhưng mà làm sao? Cũng không thể nào cứ thế mà tặng được. Đừng nghĩ nữa. Đồ chơi chắc là của Nặc Nặc rồi. Ở đâu ra nhỉ? Thằng nhóc Phương Mãnh đưa à? Không lên chứ? Như vậy chẳng phải 6 phạm kỷ luật sao? Sao tên này lại để lạc vào thùng xe sau thế này? Anh thấy Đại Hoa với Phú Quý đó rồi hả? Ái cha, quên mất hai vị đại ca đó rồi. Chú Thư đừng nghĩ nhiều. Chuyện này sẽ không có rắc rối đâu. Có điều hiện tại, thật sự cần cử một người đến huyện phía trước gọi công an tới. Mấy tên này chắc đều là tội phạm truy nã. Trên tay tụi nó có nợ máu đấy. Cho dù có bị xử lý tại chỗ, tình huống này cũng chỉ là viết một bản báo cáo thôi. Được, vậy chúng ta đợi ở đây một lát. Lão Thất, anh và em trai lái xe đến huyện phía trước một chuyến đi. Sẵn tiện tìm xem có hồ sơ của mấy tên cướp này không. Được chứ? Tôi đi ngay đây. Triệu Bạo không nói nhảm, xoay người rảo bước về phía chiếc xe con ở phía sau. Anh ta phải tranh thủ chút thời gian trên đường để dỗ dành đứa em trai ngốc nghếch nhà mình. Sẵn tiện dạy nó cách là một kẻ ngốc, chẳng biết gì cả. Công an đến rất nhanh. Tổng cộng có 4 người, còn đặc biệt lái một chiếc xe đi theo Triệu Bạo. Hai anh em Triệu Quốc cùng đến. Vị đồng chí này, đồng chí còn mang theo đồ chơi ra ngoài sao? Sự việc xảy ra quá đột ngột. Mấy tên này có ý định chống đối, lại còn cầm theo hàng nòng có tính sát thương, nên trong tình thế bất đắc dĩ, chúng tôi đành phải ra tay xử lý tụi nó trước, để tránh việc để sống mất người, rồi lại tiếp tục gây hại cho nhân dân đất nước ta. Đây là giấy tờ của tôi, cho đồng chí tiểu đoàn trưởng. Đồng chí đừng lo lắng, sau này cấp trên của tôi sẽ có người liên lạc với cục trưởng của các anh. Các anh chỉ cần đưa mấy tên tội phạm truy nã này về quy án là được rồi. Nếu đã như vậy, vậy chúng tôi xin phép đưa người đi trước. Giờ hãy làm một biên bản hiện trường đơn giản, bản tường trình đơn giản, sẽ không làm phiền các vị phải theo chúng tôi về một chuyến đâu để tránh lỡ việc của mọi người. Nhưng lần này vẫn phải cảm ơn mấy vị đã giúp bắt được đám người này. Các vị không biết đâu, bọn này đã lẩn trốn bên ngoài 8-9 tháng rồi. Trong thời gian đó nạn nhân đã lên đến 10 mấy người. Lũ cầm thú xử lý người ta xong là chạy vào rừng, khiến bà con ở mấy huyện lân cận của chúng ta lúc nào cũng sống trong lo sợ. Đồng chí khách khí quá, vì nhân dân phục vụ là việc chúng tôi nên làm. Cũng chính lúc này tôi mới nhớ ra, tên này là quân nhân đấy. Nhìn xem, giả vờ ra dáng ra phết. Có ai ngờ cái tên này còn đáng sợ hơn cả đám thổ phỉ cướp bóc. Nói như thể anh là người tốt lắm không bằng. Đúng là vợ yêu của anh. Ở một diễn biến khác, Bạch Nặc dỗ dành xong hai vị tổ tông ở thùng xe sau, vừa mới từ bên trong nhảy xuống đã thấy Trúc Khải Hoàn đợi sẵn bên cạnh. Có việc gì không? Không có gì, chỉ là không ngờ con gái ba lại đi tổng quân, khiến ba vừa kinh ngạc vừa vui mừng thôi. Trúc Khải Hoàn đoán con gái thuộc binh chủng đặc biệt. Cụ thể đặc biệt đến mức nào, ông không định hỏi cũng chẳng muốn điều tra. Là một sĩ quan với ý thức bảo mật ngấm vào máu, ông hiểu rõ điều gì nên nói điều gì không? Ba nghĩ nhiều rồi. Con đi lính chẳng liên quan gì đến ba và mẹ cả. Con do ông bà ngoại nuôi lớn. Những gì con biết đều là do họ dạy. Con nghĩ ông ngoại giỏi cái gì? Chắc ba vẫn chưa quên đâu nhỉ. Chẳng qua là đưa cho quân đội nghiên cứu vài món đồ chơi thôi. Họ sợ con chạy mất nên mới treo cho con cái chức sĩ quan kỹ thuật mà thôi. Đó chính là thân phận sĩ quan công khai của Bạch Nặc, và thành tích hoàn toàn có thể tra cứu. Máy bộ đàm quân dụng, bản thiết kế cải tạo, tăng tốc động cơ xe quân sự sớm đã nằm trong tay sư trưởng và trung đoàn trưởng của họ. Vì thế thẻ sĩ quan của Bạch Nặc hoàn toàn có thể đàng hoàng mang ra sử dụng. Ông ngoại con đúng là nhân tài kiệt xuất trong lĩnh vực này. Là con gái nhà họ Bạch, con có thiên phú này, quả thật không nên lãng phí. Tôi còn nhỏ mà đã có thành tích như vậy, rất lợi hại. Bà nghĩ mẹ con sau khi biết chuyện cũng sẽ tự hào về con. Ba cũng rất tự hào về con, chỉ là phải chú ý an toàn. Nặc Nặc gặp chuyện gì cũng có thể nói với ba. Bất kể con có cần hay không, ba vẫn muốn nói. Dù có chuyện gì ba cũng sẽ chống lưng cho con. Bạch Nặc lặng lẽ nhìn người trước mặt.
Nụ cười trên mặt dần nhạt đi, lòng bỗng dâng lên nỗi tủi thân khó tả. Giống như một thứ đã chờ đợi quá lâu. Khi cô đã bỏ cuộc và không còn cần nữa, thì nó lại đột ngột xuất hiện. Trúc Khải Toàn, ông có biết tôi quay lại để làm gì không? Tôi nghĩ chắc là ông biết rõ mà. Tôi sẽ xử lý đám người đó, từng người một. Tôi sẽ không buông tha cho ai, đừng hòng cản tôi. Kể cả ông hay nhà họ Trúc cũng không cản nổi tôi. Nặc nặc, ba không định cản con nói đúng. Những việc con muốn làm, lúc đến đây ba đã đoán được rồi. Ông nội con của thực muốn ba ngăn con lại. Nhưng mục đích của ông chỉ là không muốn con gặp nguy hiểm. Chúng ta chỉ muốn con được vui vẻ, hạnh phúc mà thôi. Chỉ có điều, nếu con quyết tâm muốn tự mình ra tay, ba cũng sẽ ủng hộ con. Sau này con muốn làm gì thì cứ làm đi. Bất kể là chuyện gì, chỉ cần con muốn, ba đều sẽ ủng hộ con. Yêu cầu và nguyện vọng duy nhất của ba là được thấy con bình an vô sự. Trên cơ sở đó, con muốn làm gì cũng được. Vì thế ba có thể đánh đổi tất cả, vậy nên đừng gạt ba ra ngoài được không? Khi nào cần ba, có thể nói với ba một tiếng không? Đánh đổi tất cả những gì ông đang có sao? Kể cả địa vị và quyền thế có được sau 16 năm. Đúng, chỉ cần là những gì ba có. Để xem biểu hiện của ông đã. Được, tốt quá. Đám người Bạch Nặc đến Kim Thị lúc 5 giờ sáng. Nhà họ Ngụy vốn là gia đình cách mạng, hồi mới lập quốc đã hiến tặng các xưởng lớn và nhiều tài sản, thời kháng chiến cũng cho quân đóng trú diệt địch. Để biểu dương những đóng góp đó, lãnh đạo đặt cách giữ lại tổ trạch và nhiều dãy nhà ở Kim Thị. Sau khi con cái hy sinh, lão phu nhân đã chuyển các bất động sản dưới tên Bạch Iman sang cho cháu ngoại Bạch Nặc. Từ sớm đã đem những thứ công khai của Ngụy ra bàn giao cho Bạch Nặc, dù là giấy tờ hay chìa khóa cô ấy đều biết ở đâu. Chúng ta hãy về nhà cũng Ngụy ra lấy chìa khóa trước. Ở Di Hòa có một căn viện nhị tiến, vẫn luôn để trống. Nơi đó không quá xa Đại học Kinh Đại. Lái xe đến quân khu số 1 cũng chỉ mất khoảng nửa tiếng. Quan trọng là khu này thuộc phân cục Hoài An quản lý. Đường Di Hòa cũng được đấy. Tôi cũng có một căn viện nhất tiến ở đó. Để tôi kiểm tra lại, xem có thể đổi lấy một căn cạnh chỗ cô không. Chắc là được. Quanh nhà tôi đều có người của Ngụy gia trông coi, đều là người do ngoại tôi nuôi nấng từ nhỏ. Lúc trước ai cũng được chia viện tử cả. Cứ xem căn nào hợp thì đổi trực tiếp luôn. Ok luôn, tôi có ông chú ở sở nhà đất. Đợi chốt xong rồi nhờ chú ấy làm là được. Thật ra, chúng ta hoàn toàn có thể thuê chung một căn viện để ở mà. Mấy cái đại tạp viện trong ngõ đó á, nhà mình có mà không ở, lại chạy đi thuê. Ông muốn làm ông cụ nhà tôi tức chết à? Ông chưa bị bà nội tôi đánh bao giờ đúng không? Đại tạp viện sao không ở được, bình dân mà. Thôi ông đừng có mơ nữa. Mấy cụ nhà tôi tuyệt đối sẽ không đồng ý cho chúng ta ở nơi lộn xộn như thế đâu. Ngụy ra nhiều đất đai là vì ông cố tôi đi buôn bán khắp nơi, lại không thích ở những nơi đông đúc, nên mới tạo thành cái thói quen cứ đi đến đâu là mua nhà ở đó. Như vậy mới giữ được sự thanh cao và phong thái của người đứng đầu Ngụy gia. Cưng ơi, đây là lý do cô đi xuống nông thôn mà vẫn phải tậu một căn nhà ở huyện Phúc Tinh hả? Bạch Nặc vô tội chớp chớp đôi mắt. Cuối cùng cũng nhớ ra mình đã quên cái gì. Tất cả là tại anh Thùng. Trước đó không biết mải chơi cái gì mà để bản thân rơi vào trạng thái ngủ đông nên không thèm nhắc tôi lấy một câu. Không sao, giờ mua bán nhà không tiện, cứ để chồng đó đi. Mai tôi gọi cho Điều thúc họ Kiều nhờ ông ấy tìm người trông hộ. Nếu không thì cứ cho người vào ở để giữ nhà. Sau này có dịp thì tính tiếp. Vậy tiếp theo chúng ta ở đâu đây? Ở đâu cũng được, không quan trọng. Chủ yếu là chúng ta về nhà rồi, còn họ thì đi rồi. Chú Trúc phải về báo lại với ông nội Trúc một tiếng. Ngoài ra mai còn phải đến quân khu báo cáo. Đơn vị có phân cho chú ấy khu nhà công vụ. Nếu chúng ta có thời gian, sau khi ổn định, chú ấy muốn mời chúng ta qua ăn cơm, để biết nhà biết cửa. Nếu cô bằng lòng thì ông bà nội Trúc cũng rất muốn gặp cô. Đương nhiên cô không thích thì thôi. Chú Trúc nói họ không quan trọng, quan trọng là cô vui là được. Đúng là thảo mai. Sau khi họ đến nhà cũ họ Ngụy, đầu tiên là đem mấy món đồ lớn mang về, tìm một phòng trống để cất gọn. Sau đó An vận về nhà họ ăn trước. Bạch Nặc tìm cho Lưu Á Nam một phòng khách ở phía Tây để nghỉ ngơi, rồi Bạch Nặc mới có thời gian dọn đồ. Lúc nãy khi vừa về, tôi có gọi điện cho đoàn trưởng. Anh ấy bảo chúng ta rảnh thì về đơn vị một chuyến. 3 người vào đội cũng được nửa năm rồi, đến giờ cửa nẻo đơn vị thế nào còn chưa biết. Thế thì hơi bị kỳ cục đấy. Ngoài ra mấy món đồ chơi cũng cần phải về cập nhật lại. Với lại kế hoạch sắp tới của chúng ta cũng cần phải bàn bạc lại. Anh ấy cũng có nhắc đến chuyện nhà ở. Bên tôi thì về đơn vị theo quy trình. Cô và Lưu Á Nam đến cục công an báo cáo. Bên đó đã xếp cho 2 người 2 phòng đơn. An vận bên Bộ Ngoại giao thì hơi khó xếp nhà.
Tuy nhiên nếu cần thiết, đoàn trưởng có thể nhờ người sắp xếp cho cậu ấy một phòng đơn. Nhưng nếu làm vậy, nhân sự trong đội của chúng ta sẽ bị phân tán quá. Sau này triển khai nhiệm vụ sẽ không thuận tiện. Nên anh nghĩ chúng ta về bàn bạc lại, để sắp xếp người thân cận bên cạnh hỗ trợ. Nhị ca, em vẫn chưa hỏi anh, tại sao lúc đó anh lại chọn ở lại quân đội? Niu Niu, anh biết em muốn hỏi gì. Nhưng ám ảnh và bản năng còn sót lại đều quá sâu đậm, sâu đến mức cả đời này chúng ta cũng không rũ bỏ được. Nên lúc đó anh mới nghĩ, kiếp này chỉ cần là một người bình thường là đủ. Cứ bình lặng đi lính, bình lặng xuất ngũ rồi về đón em. Chúng ta sẽ cùng sang Cảng Thành sinh sống. Nơi đó có lẽ hợp với những người như chúng ta hơn. Vì vậy khi mới nhập ngũ, anh thể hiện như một lính mới tỏ te bình thường. Không nổi trội, không tranh giành, chỉ mong có cơ hội lập chức công trạng. Rồi đến hạn là về đón em. Đây cũng là lời hứa lúc trước của anh với bà ngoại Ngụy. Nhưng anh còn chưa kịp ra khỏi đơn vị tân binh, đã phải cùng tiểu đội trưởng ra chiến trường. Anh đã thấy chiến trường ở đây khốc liệt đẫm xi dâu, lại vừa đầy tiếc nuối và hy vọng. Người đầu tiên ra đi trước mặt anh là tiểu đội trưởng. Anh ấy bảo anh chạy đi. Anh ấy nói anh còn nhỏ, bắt anh chạy đi, bắt anh phải sống tiếp, nhắc nhở anh còn phải về nhà chăm sóc em gái. Nhưng lúc đó tiểu đội trưởng cũng mới 19 tuổi. Anh ấy còn mẹ, cũng có em gái mà. Sau đó là trung đội trưởng, giáo đạo viên, những người lính ra chăm sóc anh. Cả quân y từng cho anh lương khô. Lúc đó anh chợt hiểu ra, niềm tin mà ông ngoại từng nói thực sự là gì. Là vì thắng lợi của đất nước, là vì sự bình yên của nhân dân, là vì sự an toàn của gia đình. Đó chính là niềm tin của họ. Vì thế anh đã không rời đi. Anh chọn cầm lấy đồ chơi, dẫn theo 10 mấy thương binh còn sót lại, giữ vững được trận địa của chúng tôi. Sau đó tôi một mình âm thầm nện sang phe đối phương, giải phóng dị năng đã kìm nén suốt 10 năm qua, xử lý hết phe bên kia, toàn bộ kẻ thù để báo thù cho những đồng đội của mình. Niu Niu à, có lẽ tôi vẫn vậy, không có cái gọi là đức tin như lời các lão già nói, nhưng tôi muốn vì những đồng đội đã nằm xuống mà bảo vệ đức tin của họ. Tôi cũng không hiểu, nhưng tôi sẽ luôn ở bên cạnh cậu, cũng coi như xứng đáng với bộ quân phục đang mặc. Mẹ từng nói rằng quân phục là thứ thiêng liêng và trang trọng, là thứ xứng đáng để chúng ta cống hiến cả đời. Dù tôi không vĩ đại được như thế, nhưng tôi cũng muốn biết mẹ. Khoảnh khắc mẹ chọn lái chiến đấu cơ lao thẳng vào địch, rốt cuộc mẹ đã nghĩ những gì? Dù tương lai có ra sao, dù cho họ có thể tận mắt chứng kiến ánh sáng đến hay không, thì cũng không còn quan trọng nữa, bởi vì trên con đường sau này, họ sẽ cùng nhau bước tiếp. Năm 1972, đợt tuyển sinh công nông binh của trường Kinh Đại là vào tháng 9. Theo lý mà nói thì đã quá hạn nhập học từ lâu rồi. Nhà họ Ngụy cũng đã tốn rất nhiều công sức mới giúp Bạch Nặc có được tư cách nhập học dự thính. Bạch Nặc, lúc 4 người họ trở lại hiện tại đã là đầu tháng 11. Hiện tại trường đã khai giảng được hơn 2 tháng nên cô ấy phải nhanh chóng xử lý xong việc riêng để sớm đến trường nhập học.